Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình làm món tôm rim mặn ngọt. Món này cực kỳ hao cơm luôn. Vị mặn ngọt đậm đà, thơm lừng mùi tỏi phi. Nhìn tôm lên màu đỏ đẹp mắt là thấy đói bụng liền. Ăn với cơm nóng hay cháo trắng đều rất bắt. Cách làm đơn giản lắm, mình cùng nhau vào bếp thôi các bạn. Phần nguyên liệu và liều lượng cụ thể mình có để bên dưới phần mô tả của video. Để làm món tôm rim mặn ngọt ngon thì mình chọn tôm bạc ha. Tôm này vỏ mỏng, khi rang lên thì vỏ giòn mà không bị cứng. Hôm nay mình dùng 400 g tôm. Các bạn có thể để đầu hay là bỏ đầu đều được. Tôm mình đã rút chỉ lưng rồi, rửa sạch qua muối loãng, rồi mình để thật ráo nước. Về phần gia vị thì mình dùng chủ yếu là tỏi băm vì tôm rất hợp với tỏi. Thêm một ít ớt cho dậy vị ha. Món này nêm bằng nước mắm nha, đường, tiêu. Các bạn thích màu đẹp thì mình có thể dùng thêm nước màu đường, còn không thì mình dùng màu gạch tôm hoặc là màu dầu điều cũng được. Mình pha sẵn phần sốt để lát nữa làm cho nhanh nè, cho các bạn dễ canh hơn nữa ha. Cho vào đây 1 muỗng canh nước mắm, 2/3 muỗng canh đường, 1/4 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước. Khuấy đều cho tan hết gia vị rồi để qua một bên. Cho vào chảo khoảng 2 muỗng canh dầu. Đợi cho dầu nóng thì mình cho hết tôm vào nè. Rang và đảo đều trên lửa ha. Mình cho lửa trên trung bình một chút nha. Thấy vỏ tôm nó bong như vậy là vỏ đã giòn rồi đó các bạn. Lúc này mình tạm cho tôm ra đĩa. Mình vẫn dùng lại cái chảo này luôn nha. Cho vào 1 muỗng canh dầu. Bây giờ dầu đã nóng rồi thì mình cho nửa muỗng canh tỏi băm vào, phi thơm. Kế đến mình cho 1 muỗng cà phê ớt băm. Phần ớt này tùy theo các bạn ăn cay nhiều hay ít ha. Phi cho tỏi và ớt dậy mùi thơm rồi đó. Tiếp theo thì mình đổ hết chén sốt đã pha vào. Tiếp theo thì mình cho tôm đã rang lúc nãy trở lại vào chảo nè. Đảo đều khoảng từ 1 đến 2 phút cho tôm nó thấm tỏi và thơm hơn ha. Hạ lửa nhỏ và rim từ từ. Thỉnh thoảng các bạn đảo đều để tôm thấm gia vị. Khi thấy phần sốt nó rút cạn, sánh lại và bám đều xung quanh tôm. Vậy là được rồi, mình tắt bếp. Rắc thêm một ít hành lá cắt nhuyễn và một chút tiêu nữa cho thơm nè. Món tôm rim mặn ngọt của mình đã hoàn thành rồi đó các bạn. Khi ăn thì vỏ tôm bên ngoài giòn nè, thịt tôm bên trong vẫn mềm ngọt. Vị mặn ngọt vừa phải, cay nhẹ của ớt. Món này các bạn ăn với cơm trắng, cháo trắng hoặc là xôi mặn đều ngon. Các bạn thấy đơn giản không nè? Mình tin rằng bạn nào chưa từng vào bếp cũng có thể làm được một đĩa tôm rim mặn ngọt thơm ngon như thế này. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện công thức tôm kho tàu bất bại của mình nha. Cách làm đơn giản hóa để ai cũng có thể làm nhanh món ăn cho gia đình mà luôn luôn thành công. Bảo đảm rất vừa miệng và đưa cơm mà không phải lo nghĩ nhiều. Nếu bạn chưa biết ăn gì hôm nay, ra chợ mua ít tôm về làm ngay món này cho cả nhà thưởng thức thôi. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình có ở đây là tôm cỡ vừa nha. Nếu các bạn dùng tôm lớn, gạch nhiều, kho sẽ rất ngon đó.
Bây giờ mình sẽ chế biến phần tôm này ha. Mình cắt bỏ chân, cắt phần nhọn ở trên đầu và dùng mũi kéo lấy phần đen này ra ha. Sau đó lột vỏ đầu tôm. Con nào có gạch thì các bạn lấy gạch để riêng ha. Tiếp đến mình dùng tăm nhọn xuyên qua ở đốt thứ hai để lấy chỉ đen ha các bạn. Kéo nhẹ nhàng ra như vậy. Các bạn cứ làm cho đến hết nha. Lột vỏ chừa đuôi lại cho đẹp nha. Hoặc là các bạn có thể không lột vỏ cũng được. Tôm này vỏ cũng mềm, có vài con tôm lột nữa nên mình sẽ lột sơ thôi, không cần lột hết vỏ ha. Sau khi làm xong thì mình rửa lại với muối cho sạch và để ráo nước, hoặc là dùng khăn giấy thấm khô nước nha các bạn. Sau khi sơ chế tôm xong còn lại 650g nha các bạn. Và mình được một ít gạch tôm nè. Băm hành tỏi để ướp tôm. Mình dùng ở đây là 20g tỏi. Là 2 củ hành tím 25g. Băm nhỏ ra ha. Mình cho tôm vào thố để ướp luôn. Cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu ăn, nửa muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng cũng được. Trộn đều và mình để 20 phút cho tôm thấm gia vị. Trước khi kho mình sẽ áp chảo phần tôm này ha. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Dầu nóng thì mình cho tôm vào chiên áp chảo. Khi thấy tôm chuyển màu săn lại là được rồi nha. Không chiên quá lâu tôm sẽ bị khô không ngon nha các bạn. Mình vớt tôm cho qua nồi kho luôn. Rồi mình dùng lại cái chảo này. Vì gạch tôm quá ít nên mình sẽ thêm vào đây nửa muỗng canh dầu màu điều. Rồi mình cho hành tỏi băm còn lại vào, phi lên cho thơm. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Tiếp theo cho gia vị vào gồm có 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 2/3 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột nêm, 350ml nước dừa, 1/3 muỗng cà phê ớt bột paprika. Nếu các bạn không có thì có thể thay thế bằng ớt bột Hàn Quốc cũng được. Trộn đều lên. Khi sôi thì mình hớt bọt và mình đun khoảng 2 phút. Sau đó đổ hỗn hợp sốt vào nồi tôm. Nước xăm xắp mặt tôm là được ha các bạn. Năm phút đầu tiên này mình sẽ kho đậy nắp với lửa vừa nha. Sau đó mở nắp và mình hạ lửa nhỏ. Tiếp tục kho cho đến khi nước rặt lại, còn khoảng 1/2 là được. Nồi kho của mình đã được rồi nè các bạn, rất là thơm luôn. Thời gian kho khoảng từ 25 đến 30 phút, tùy theo các bạn thích nước kho nhiều hay ít nha. Lưu ý tôm kho tàu mình không kho lâu như là kho cá thịt nha, vì tôm rất là nhanh chín và dễ thấm gia vị. Kho lâu thịt tôm sẽ khô không ngon nha các bạn. Rắc thêm một ít hành lá và tiêu cho thơm nè. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt tôm ngọt khỏi phải nói luôn ha.
Khi kho, tôm có màu sắc bắt mắt, thấm gia vị đậm đà nhưng không quá mặn. Thơm béo của gạch tôm hòa quyện với lượng gia vị vừa đủ. Món tôm kho tàu trở nên rất ngon và hấp dẫn. Món này rất dễ làm phải không ạ? Chúc các bạn có bữa cơm gia đình thật ngon miệng nhé! Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha! Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu bạn nào mê món bánh xèo cuộn với rau sống, ăn kèm với nước mắm chua ngọt thì không thể nào bỏ qua được món bánh tôm chiên giòn này nha. Món bánh giòn rụm hấp dẫn không kém, vừa lạ vừa quen mà làm lại dễ nữa. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn công thức và những lưu ý khi pha bột để làm bánh tôm chiên khoai, giúp bánh tôm được giòn rụm nhưng không hề bị cứng nha. Các bạn nhớ theo dõi đến cuối video và đừng bỏ qua chi tiết nào nha. Nào mời các bạn cùng vào bếp và làm ngay món này với mình nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Hôm nay mình dùng khoai môn và khoai lang để chiên nè. Nếu không có thì các bạn dùng một loại khoai cũng được. Mình thích thêm khoai môn do là nó tạo được độ bùi và giòn rất ngon đó các bạn. Khoai môn và khoai lang thì mình đã gọt vỏ. Lưu ý là phần khoai môn mình gọt vỏ dày một chút và đeo bao tay vào để gọt. Nếu không nó sẽ bị ngứa đó nha các bạn. Mình cắt nhỏ khoai môn, sau đó thì mình cắt sợi ra như thế này. Khoai lang thì mình cũng làm tương tự giống như khoai môn luôn ha. Để món bánh tôm chiên khoai được giòn á, thì mình phải đi rửa cho hết phần bột khoai dính bên ngoài nha. Phần nước rửa ra nó đục như thế này nè các bạn, do bột trong khoai ra rất là nhiều luôn. Mình rửa nhiều lần nước cho đến khi nào nước trong lại là được nha. Sau đó thì mình dàn trải ra để khoai được ráo nước. Bây giờ tiếp tục đi pha bột. Cho vào thau 200g bột gạo, 100g bột mì và 100g bột nang. Mình rất thích sử dụng bột gạo lọc trong các món áo bột chiên vì nó sẽ cho thành phẩm chiên được giòn và ngon hơn đó. Để cho phần bột khoai có màu vàng ươm đẹp mắt thì mình thêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nghệ. Cho vào nửa muỗng cà phê muối để cho phần bột được đậm đà hơn. Cũng giống như bánh xèo, bí quyết để cho phần bột được giòn xốp hơn đó là mình sẽ pha bia vào nha. Cho vào đây 200ml bia và 200ml nước lọc. Khuấy đều lên cho tan. Vì sử dụng bột gạo lọc nên mình sẽ để nghỉ khoảng 1 tiếng trước khi chiên cho bột ngấm nước và nở đều nha. Trong lúc chờ bột nở thì mình sẽ đi sơ chế tôm. Phần tôm này mình đã rửa sạch với nước muối loãng và cắt bỏ râu tôm. Mình chọn tôm thẻ loại to để khi chiên bánh sẽ được đầy hơn, nhìn hấp dẫn hơn đó các bạn. Tôm thì mình giữ nguyên vỏ để khi chiên phần tôm vẫn giữ được độ ngọt, không bị khô và đồng thời vỏ tôm sẽ giòn hơn nữa. Để lấy chỉ tôm và những chất xơ ở đầu tôm mà vẫn giữ nguyên phần vỏ tôm thì mình dùng đầu muỗng như thế này. Ở giữa đầu và lưng của tôm thì có một phần khớp á, mình sẽ tách nhẹ nhàng ra. Dùng đầu muỗng luồn vào để mình múc hết chất bẩn ở trong đầu tôm ra. Rồi mình giữ luôn phần chỉ và mình kéo ra ha. Với tôm tươi mình sẽ làm cái này rất là dễ luôn. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng một cái ống hút và mình làm tương tự. Đầu của ống hút uống trà sữa trân châu đó rất là cứng và phần rỗng to để mình có thể thao tác dễ dàng hơn đó các bạn. Cách kéo chỉ tôm này rất là dễ. Chỉ tôm ít khi bị đứt giữa chân, lấy sạch lắm các bạn. Tôm rất là ngon luôn và nhiều dinh dưỡng. Nhưng phần ruột hay đầu tôm thì có nhiều chất bẩn và ký sinh trùng á, nên mình phải làm sạch ha. Bây giờ phần tôm của mình đã được làm sạch xong rồi. Mình rửa lại một lần nữa và để cho ráo nước. Các bạn có thể ướp tôm với 1 muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê tiêu, đảo đều cho tôm ngấm gia vị. Và mình bắt đầu chiên bánh tôm luôn nha. Đổ dầu vào chảo nhiều một chút. Mình bật bếp và đợi dầu sôi. Mình sẽ thử dầu để xem đã đạt độ nóng chưa bằng cách là mình thả một miếng khoai vào.
Thấy miếng khoai nổi lên như vậy là đã đạt rồi nha các bạn. Mình sẽ tiến hành chiên luôn. Trước tiên mình thả 2 cái vá dùng để làm khuôn chiên bột vào trong dầu và mình để trong khoảng 5 phút với lửa vừa. Đây là cách để tôi 2 cái vá, giúp cho bánh không bị dính vào vá và dễ tách ra trong khi chiên. Bây giờ mình cẩn thận lấy vá ra, tránh bị bỏng nha các bạn. Lúc này cái vá rất là nóng luôn. Mình cho khoai môn và khoai lang vào áo với bột. Sau đó nhúng tôm vào bột và đặt lên trên cùng. Nhanh tay mình cho vá bột vào chảo để chiên nè. Chiên trên lửa vừa, đến khi nào bánh tôm chín vàng đều hai mặt như thế này thì vớt ra và để trên giấy thấm dầu ha. Vá sau khi đã tách tôm ra thì mình cũng ngâm dầu một chút trước khi chiên để làm cái bánh tiếp theo nha các bạn. Làm tương tự như vậy cho đến khi hết bột và khoai ha. Vậy là món bánh tôm chiên khoai của mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ mình thưởng thức thành quả thôi. Cắn một miếng bánh tôm nè, lớp vỏ ngoài giòn rụm luôn các bạn. Ngọt thịt của tôm tươi bên trong nè, với chút bùi béo của khoai lang, hòa quyện cùng vị ngọt tự nhiên của tôm. Hấp dẫn quá các bạn ơi. Nước mắm vị chua chua ngọt ngọt làm tăng hương vị cho món ăn. Mình ăn kèm với rau sống, xà lách và rau thơm. Cảm giác giòn tan của bánh và độ tươi mới của rau giúp mình thưởng thức trọn vẹn hơn bánh tôm chiên nha. Nếu có rau cải lá to, các bạn cuộn tròn lại với nhân tôm bên trong và mình chấm nước mắm cũng hợp lắm đó. Chúc các bạn thành công với món bánh tôm chiên này nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.